Hi, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ đi sửa một chiếc còi ô tô như thế này nha các bạn. Này là nó không kêu nữa. Nó không kêu nữa. Bây giờ mình sẽ đi sửa nó nhé. Đầu tiên là mình sẽ đi thử nó. Không kêu nha các bạn. Nó không có kêu. Rồi mình sẽ đi mở nó ra. Bên trong này nó sét này nha các bạn. Này có vẻ như là nước nó vô. Nước nó vô nó sét hết này. Đó. Nó ở trong nó có một cái lá thép như thế này nha các bạn. Này nó rung nó kêu. Giờ mình sẽ đi khoan lủng cái này luôn, gỡ cái cuộn dây ra. Này nó quấn bằng dây nhôm nha các bạn, không phải dây đồng. Còi này còi đẻo rồi, nó quấn bằng dây nhôm, rất là nhẹ nha các bạn. Đây, dây nhôm này. Đấy. Này quấn ám gian này. Này để mình phục hồi xem cái có được không nha các bạn. Mình lấy giấy nhám mình chà cái tiếp cái chỗ nối cho nó sạch nha các bạn. Ở trong này nó có cái mặt vít nha các bạn. Cái này mặt vít này nó bị rỗ rồi. Đây này, cái mặt vít nó như thế này nha các bạn, nó bị rỗ rồi, đen cháy đen này. Giờ mình sẽ đánh cho nó sạch lại nhé, cho nó tiếp điện nhé. Mình chà nhẹ thôi nha các bạn. Cái này mình chà mặt là nó xước, là nó mất cái lớp
Nên mình chà cái tiếp điểm này để cho nó sạch như vậy nha các bạn. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái này vào nhé. Vậy có cái miếng lót nhựa của nó đang còn nha các bạn, mình phải gắn vào nhé. Hồi nãy là cái con tán của nó là nó tán nha các bạn. Giờ mình khoan đứt rồi, giờ mình sẽ thay một con bù lon mình bằng ốc nhé.
Rồi, chúc các bạn thành công nhé. Rồi, các bạn thấy mình chia sẻ hay thì các bạn cho mình một like nhé, một đăng ký kênh nhé, và chia sẻ cho mọi người cùng xem nha các bạn.